Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay tôi mời quý vị cùng lắng nghe một câu chuyện rất thật, có thể sẽ chạm đến vài góc khuất trong cộng đồng người Việt tại Mỹ. Tôi biết chủ đề này hơi nhạy cảm, nói ra có thể làm mất lòng một số người, nhưng tôi xin được chia sẻ thật lòng từ trải nghiệm và những gì tôi chứng kiến suốt mấy chục năm sống tại Mỹ. Vì sao người Việt mình ở Mỹ rất là đông mà khó đoàn kết? Tại sao có cộng đồng, có khu thương mại, có nhà thờ, chùa chiền, hội đoàn, nhưng rất khó tìm thấy sự gắn kết thật sự, giống như các cộng đồng khác như là Do Thái, Hàn Quốc, Hoa hay là Ấn Độ? Hôm nay tôi xin chia sẻ thẳng thắn, có thể không đúng hết với mọi hoàn cảnh, nhưng phần nào phản ánh thực tế mà rất là nhiều người từng trải qua. Nếu quý vị thông cảm cho sự thẳng thắn này, mời quý vị lắng nghe hết video hôm nay. Xin cảm ơn và chúc quý vị luôn bình an. Thưa quý vị và các bạn, lý do thứ nhất, người Việt sang Mỹ từ nhiều hoàn cảnh khác nhau. Không như nhiều sắc dân khác đến Mỹ theo một dòng di cư ổn định, người Việt đến Mỹ bằng rất nhiều hoàn cảnh khác nhau. Cái thứ nhất là thế hệ vượt biên, tị nạn sau 1975, diện HO, những người đi cải tạo, diện đoàn tụ gia đình, diện du học, đầu tư, kinh doanh trong thời gian gần đây. Có người đến từ miền Nam, có người từ miền Bắc, có người từ miền Trung. Chính vì cái sự đa dạng đó nên cách suy nghĩ, giá trị sống, định hướng nghề nghiệp, quan điểm chính trị cũng rất khác nhau. Mỗi nhóm mang theo quá khứ, ký ức và nỗi đau riêng. Có người vẫn còn những cái vết thương từ thời xưa, chiến tranh, có người coi nước Mỹ là quê hương thứ hai, có người vẫn ôm mộng trở về Việt Nam nghỉ dưỡng hoặc nghỉ hưu. Kế đến chính trị. Đề tài này nó rất là nhạy cảm, cho nên Tony không chia sẻ chi tiết, không cần phải nói nhiều, chỉ cần đụng tới chính trị là có thể từ anh em thành người dân ngay. Chính trị luôn là ngòi nổ âm ỉ, làm cho cộng đồng khó có được tiếng nói chung. Nhiều tổ chức cộng đồng Việt ở Mỹ tan vỡ, tranh chấp quyền lực, kiện tụng lẫn nhau cũng vì lý do này. Kế đến là tâm lý so đo ganh tị hơn thua. Một trong những nét văn hóa mà người Việt mang theo từ quê hương sang Mỹ chính là cái thói quen so sánh. Ai có nhà to hơn, ai có xe đẹp hơn, ai có con học giỏi hơn, ai thành công hơn. Thành ra, thay vì nâng đỡ, chúc mừng nhau, đôi khi lại là ánh mắt dòm ngó, nói xấu, ghen tị, làm cho mối quan hệ cộng đồng dễ sứt mẻ. Kế đến thiếu tổ chức cộng đồng mạnh. So với người Hoa, người Do Thái, người Hàn Quốc, cộng đồng người Việt chưa có được những tổ chức đoàn thể vững mạnh, hoạt động lâu dài để bảo vệ quyền lợi chung. Nhiều hội đoàn ra đời nhưng thường vì bất đồng mà tách ra làm cái nhóm nhỏ, mỗi nhóm lại tự làm, tự phát triển theo cái hướng riêng, thiếu sự liên kết toàn diện. Tiếp theo là văn hóa làng xã mang theo từ Việt Nam. Tâm lý phe nhóm bè phái, ai quen tôi thì tôi chơi, ai khác phe thì tôi tránh. Vẫn còn rất là nặng nề văn hóa làng xã từ thời xưa tại Việt Nam. Dù sang Mỹ nhưng mà nhiều người vẫn mang theo như là chiếc bóng. Vì vậy, khi sống ở Mỹ vốn là xã hội cá nhân tự do, người Việt lại càng dễ rơi vào các nhóm nhỏ, khó xây dựng được cộng đồng lớn mạnh, đồng lòng như nhiều sắc dân khác. Và kế đến đó là cái nỗi lo bị lợi dụng, vì đã từng chứng kiến nhiều cái trường hợp là mượn tiền không trả, hùng hạp làm ăn rồi thất bại, kiện tụng nhau, làm giấy tờ bảo lãnh lừa đảo, lợi dụng lòng tốt người khác để trục lợi. Nên nhiều người Việt ở Mỹ trở nên rất thận trọng, khó mở lòng, ít tin ai, ngại tham gia cộng đồng. Tinh thần tự lực cánh sinh của người Việt đó là một cái hay, là ai cũng biết tự lo cho bản thân, gia đình. Nhưng chính vì ai cũng lo cho phần mình, ít ai muốn dính dáng vào việc chung, nên cộng đồng dễ phân rã. Cái câu cửa miệng thường nghe là thôi, ai lo phận nấy cho nó khỏe.
Quý vị thấy đó, có rất là nhiều lý do cộng dồn lại với nhau. Mỗi người đều có những vết thương, những nỗi lo riêng. Và khi cộng đồng thiếu sự bao dung, thiếu sự hiểu nhau, thì dần dần khoảng cách càng xa nhau. Thưa quý vị và các bạn, Tony xin chia sẻ phần 2 nói về cái thế hệ đầu tiên của người Việt tại Mỹ. Đây chính là những người đặt nền móng đầu tiên cho cộng đồng Việt Nam trên đất Mỹ sau năm 1975. Vậy ai là thế hệ 1? Họ chính là những người vượt biên bằng thuyền, bằng đường bộ trong những năm 75 đến 90. Những người đi theo diện HO, một số người đi theo diện đoàn tụ gia đình sau đó. Có thể nói thế hệ 1 là thế hệ chịu nhiều hy sinh nhất. Tâm lý đặc trưng của thế hệ 1 là cô chú bác lớn tuổi rất là nặng lòng với quê hương. Dù đã định cư ở Mỹ nhưng trong tim họ, Việt Nam vẫn luôn hiện hữu. Họ cố gắng bảo tồn cái văn hóa Việt vì sợ con cháu sau này sẽ quên nguồn gốc. Họ lo làm ăn tích lũy vì qua Mỹ với hai bàn tay trắng, phải gầy dựng lại từ đầu. Nhưng mà vì sao thế hệ 1 cũng rất là khó đoàn kết, mặc dù họ có nhiều điểm chung như là vượt biên, di tản, HO. Nhưng ngay trong thế hệ 1 cũng có những khác biệt gây chia rẽ. Khác biệt về vùng miền, người miền Nam, miền Bắc, miền Trung, mỗi vùng có văn hóa, giọng nói và cách ứng xử khác nhau. Có người còn mang nặng định kiến vùng miền. Chính trị cực đoan, họ bắt đầu về quan điểm chính trị là lý do khiến nhiều tổ chức cộng đồng bị chia rẽ, tranh cãi, thậm chí kiện tụng nhau. Văn hóa, phe nhóm, ai quen biết ai cùng làng xã, cùng đơn vị quân đội thì chơi chung, người lạ khác nhóm thì e dè, giữ khoảng cách. Ưu điểm của thế hệ 1 là họ là những người xây dựng nền móng kinh tế cho cộng đồng người Việt tại Mỹ đầu tiên. Bảo tồn văn hóa Việt, họ lập chùa, nhà thờ, mở trung tâm văn hóa, mở trường Việt ngữ cho con cháu, giữ gìn tiếng Việt, phong tục tập quán, dạy con cháu hiếu học, thành đạt. Chính nhờ cái sự hy sinh âm thầm đó mà thế hệ sau có cuộc sống ổn định hơn. Tôi tin rằng bất kỳ ai từng tiếp xúc với thế hệ 1 đều phải cảm phục về cái sự kiên cường và hy sinh của họ. Nhiều cô chú ngày hôm nay tóc đã bạc trắng nhưng đôi mắt họ vẫn còn ánh lên cái sự tự hào vì đã vượt qua mọi khó khăn, nuôi con nên người, xây dựng được cuộc sống tốt, an toàn tại Mỹ, Úc và Canada. Nhưng cũng chính vì cái sự khác biệt sâu sắc đó, thế hệ 1 đã vô tình tạo nên những cái bức tường vô hình trong cộng đồng. Họ ít giao lưu rộng rãi ngoài cái nhóm nhỏ, chính trị hóa nhiều cái tổ chức hội đoàn, thận trọng với người mới, và điều đó phần nào lý giải vì sao cho đến nay, ngay trong cộng đồng người Việt lâu đời ở Mỹ vẫn rất khó có một tổ chức đoàn kết mạnh mẽ như một số sắc dân khác. Thưa quý vị và các bạn, tôi muốn chia sẻ một chút về thế hệ 1.5. Đây là những người Việt được cha mẹ mang sang Mỹ khi còn nhỏ, thường là từ 2 cho đến 15 tuổi. Một số sang bằng diện đoàn tụ gia đình, HO, vượt biên, hoặc là di dân hợp pháp những năm 80, 90, đầu năm 2000. Họ trải qua quá trình lớn hơn, đi học trong cái hệ thống giáo dục Mỹ, nhưng vẫn còn giữ một phần nào đó ngôn ngữ văn hóa Việt từ gia đình. Kế đến là thế hệ 2 là những đứa trẻ sinh ra tại Mỹ, lớn lên hoàn toàn trong cái môi trường Mỹ, học trường Mỹ, bạn bè Mỹ, tư duy Mỹ. Tiếng mẹ đẻ, tiếng Việt đôi khi chỉ biết lởm bởm vài câu cơ bản. Văn hóa Việt với các em nhiều khi chỉ còn là chuyện kể của cha mẹ và ông bà nội ngoại thôi. Thế hệ 3 là ai? Là con cháu của những gia đình Việt đã định cư nhiều thế hệ tại Mỹ. Đa số các em, các anh chị có bố mẹ Việt nhưng lập gia đình đa sắc tộc, sinh ra hoàn toàn lớn lên trong cái môi trường Mỹ. Nhiều anh chị gần như không có biết nói tiếng Việt luôn. Ngoài những cái thế hệ 1, 1.5, 2, 3 mà Tony đã nói, càng về sau thì cộng đồng người Việt tại Mỹ lại càng xuất hiện thêm những nhóm người rất khác nhau. Và chính sự khác biệt này làm cho cộng đồng khó đoàn kết hơn bao giờ hết. Những người Việt mới định cư sau này hoàn toàn khác thế hệ cũ. Đây là những người được bảo lãnh theo diện đoàn tụ, vợ chồng, cha mẹ, con cái, anh chị em. Có người sang Mỹ trong cái khoảng chừng 5 năm, 10 năm, 20 năm gần đây.
Sau khi đời sống ở Việt Nam thì được khá giả hơn, vì Việt Nam phát triển chút nên họ nhìn cái cuộc sống khác nhau nhiều lắm. Họ không trải qua những năm tháng khổ cực giống như là thế hệ một. Vì vậy cái nhìn về nước Mỹ hoàn toàn khác. Họ không có cái mặc cảm di dân, không có cái nỗi đau chiến tranh như người xưa. Sang Mỹ vì mong muốn cái cuộc sống kinh tế ổn định, con cái học hành, nhà cửa tốt hơn. Họ suy nghĩ nhiều, đặt nặng vấn đề về kinh tế, tính cách suy nghĩ, lối sống rất khác. Tony chia sẻ thẳng như thế này. Người ngày xưa thì sống tiết kiệm, chịu cực, chịu khó, tằn tiện từng đồng từng cắc. Người sang sau thì thích hưởng thụ hơn, ăn chơi nhiều hơn, shopping nhiều hơn, du lịch nhiều hơn. Người thế hệ cũ trọng chữ tín, ngại nợ nần, sống rất là chân chất, chân thật. Người mới sang đôi khi chịu chơi hơn, vay mượn, xài tín dụng nhiều hơn, suy nghĩ khác về tài chính. Người thế hệ cũ giữ chặt truyền thống Việt Nam, nhưng mà người mới sang thường hòa nhập nhanh vào cái lối sống Mỹ hiện đại, ít gắn bó với cộng đồng. Cũng là người Việt nhưng sống và suy nghĩ khác nhau hoàn toàn. Họ có thể về Việt Nam thường xuyên nhưng khác mục đích. Thế hệ cũ về Việt Nam, thăm gia đình, thăm quê hương, tìm chút ký ức cội nguồn. Người mới sang lại về Việt Nam như đi du lịch, shopping, đầu tư, kinh doanh, mở quán ăn làm ăn, thậm chí đi tìm mối quan hệ khác. Có người mang tâm lý về Việt Nam là đại gia đô la, khoe khoang hơn là về quê thật sự. Họ suy nghĩ khác nhau, càng khó hòa nhập chung trong cộng đồng. Có người sang Mỹ theo diện hôn nhân với Việt kiều lớn tuổi, có người sang diện bảo lãnh cha mẹ, con cái, anh chị em. Mỗi diện có hoàn cảnh, mục tiêu, lối sống khác nhau. Người đi làm hãng, lo giấy tờ, nhà cửa, còn người thì kinh doanh, đầu tư, chạy xô, làm việc tự do. Khi gặp nhau trong cộng đồng thì người không hiểu nhiều, khó có chia sẻ đồng cảm với nhau. Người mới sang thì rất ít quan tâm hội đoàn cũ. Nhiều hội đoàn Việt Nam ở Mỹ vốn do thế hệ một lập ra. Người mới sang cảm thấy không có nhu cầu tham gia, không thấy ý nghĩa, không có sự gắn bó. Trong khi đó người cũ thì mong lớp trẻ tiếp nối, nhưng lớp trẻ lại lạnh nhạt, thờ ơ. Hội đoàn dần lụi tàn, mất sức sống, cộng đồng. Kết quả cuối cùng là sao? Người Việt Nam mình thành nhiều cộng đồng nhỏ trong cộng đồng lớn. Cũng là người Việt nhưng sống tách biệt. Thế hệ HO có nhóm HO, người Việt biên có nhóm vượt biên, người bảo lãnh có nhóm bảo lãnh, người mới sang có nhóm riêng. Giới trẻ thì sống hẳn như người Mỹ, cùng nói tiếng Việt nhưng ít khi nào còn nói chuyện chung được với nhau bao lâu. Xin tóm tắt lại là quý vị thấy đó, chính sự khác biệt ngày càng sâu sắc về cái thời điểm sang Mỹ, hoàn cảnh di dân, kinh tế, giá trị sống, cách nhìn nhận về cuộc đời, tất cả đã khiến cộng đồng người Việt tại Mỹ tuy rất đông, nhưng mỗi người sống một kiểu, mỗi nhóm đều một hướng. Đó chính là cái lý do sâu sắc nhất, khó nói nhất vì sao mà hơn mấy chục năm qua, người Việt tại Mỹ vẫn rất khó đoàn kết thành một nhóm lớn như là những sắc dân khác. Những điều Tony chia sẻ hôm nay có thể đúng với người này, không đúng với người khác. Nhưng Tony chỉ mong nói thật những gì mình từng thấy, từng trải nghiệm sau bao năm sống giữa cộng đồng người Việt tại Mỹ. Nếu có gì chưa đúng, mong quý vị, bà con cô bác thông cảm cho sự thẳng thắn của Tony. Và nếu quý vị và cô chú anh chị lớn tuổi có nhiều kinh nghiệm hơn, xin hãy để lại bình luận bên dưới. Tôi rất trân trọng mọi ý kiến để cùng nhau học hỏi và hiểu thêm về cộng đồng của người Việt Nam mình. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe đến cuối video. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào, tạm biệt.